niệm đông đảo đồng hương tử nạn trên đường đi tìm tự do. Xin quý vị dành 1 phút mặc niệm. À la reconnaissance des rois hùng vương, fondateurs de notre nation, des héros, des soldats qui ont sacrifié leur vie pour la patrie, et à la mémoire de plusieurs de nos compatriotes qui ont péri sur les chemins à la recherche de la liberté. Veuillez observer 1 minute de silence. Xin mời quý vị an tọa. Veuillez vous asseoir. Xin đặc biệt cảm ơn ca đoàn Cộng đồng Công giáo Việt Nam của Montreal đã vừa trình bày khúc ca Canada về Việt Nam Cộng Hòa. Xin thành thật cảm ơn các anh chị. Une grande main d'applaudissements pour les hymnes nationaux qui ont été interprétés par la chorale de la communauté catholique vietnamienne. Tưởng nhớ công đức tổ tiên là một trong những điều lễ giáo căn bản của dân tộc Việt Nam. Trước thềm năm mới, chúng ta cùng dâng hương, hoa, lễ vật để nhớ ơn quốc tổ và các anh hùng dân tộc đã bảo vệ non sông cống bóc và tưởng niệm đồng hương đã hy sinh vì tự do. Lễ niệm hương sẽ được long trọng cử hành sau đây với ban tế lễ cộng đồng. Xin quý vị cùng hướng lên bàn thờ. Selon les traditions vietnamiennes, le thème est une occasion pour rendre hommage, pour témoigner les reconnaissances envers nos aïeux. Veuillez assister avec nous la cérémonie de culte devant l'autel des ancêtres, des soldats tombés au combat et les rescapés de la mer perdue réalisée par le comité de célébration. Sau đây là thành phần nhân sự ban tế lễ gồm có ông Phan Ngọc, Chánh Chủ tế, bà Nguyễn Ngọc Nga, Chủ tịch Cộng đồng, ông bà Ngô Văn Võ, thủ lễ chống chiên, hai em Lê Đạt Tâm và Đào Thanh Yến, hầu bàn thờ tổ. Xin mời bà thầy quý vị. Chiên cổ khởi Cầm một em cái cầm.
niệm hương con dân đất Việt ghi tâm khắc cốt trồng ân dựng nước của quốc tổ Việt Nam, quốc tổ Hùng Vương, một giả tình thầm thắm nét thịnh mời quốc tổ chính là ban ân gia hộ cho con cháu dân tộc Việt Nam giống thành kính cung lễ tam xá. Kính kính lưu chiến sĩ đàn lễ dân cung lễ tam xá. Tưởng niệm đồng bào Tổ quốc. Nhân sự bình an thân lễ tất nghi thức tế lễ đến đây đã chính thức khai mạc các tế lễ cộng đồng. Tiếp theo, chúng tôi hân hạnh giới thiệu những việc quan thác hiện diện sau đây. Khi xong dơ cũng phải xong đi, đầu tiên thì bà Nadia
và lưu trưởng Valérie Plante. Madame la mairesse de l'arrondissement des Neiges Notre-Dame de Sousa. Quý mạnh thường quân, les commanditaires, ông Richard Martin, Monsieur Richard Martin, représentant du groupe Sport Expert Goulet, dont le directeur, Monsieur Paul-André Goulet. Bà Stéphanie La Rochelle, Madame la directrice de la banque RBC Succursale Portobello, Madame Stéphanie La Rochelle. Cùng toàn thể quý vị đại diện các hội đoàn người Việt quốc gia của Montréal đồng tổ chức hội chợ Tết. Les représentants des organismes nationalistes vietnamiens de Montréal, co-organisateurs du festival. Kính thưa quý đồng hương, thấm thoát đã 47 năm trôi qua kể từ ngày những người Việt tị nạn đầu tiên đặt chân lên thành phố Montréal này. Người dân bản xứ đã mở rộng bàn tay nhân ái, đón tiếp lại còn hết lòng giúp đỡ chúng ta xây dựng một cuộc đời mới trên quê hương thứ hai. Sau những khó khăn ban đầu, chúng ta đã tạo dựng được một chỗ đứng vững chắc trong xã hội mới. Chúng ta có bổn phận xây đắp nước Canada ngày càng phồn thịnh, tránh làm những điều có phương hại đến thanh danh tập thể và dạy cho con cháu những phong tục, tập quán tốt đẹp để họ sẽ tiếp nối công việc, giữ gìn và phát triển văn hóa và hãnh diện là công dân Canada gốc Việt. Cộng đồng có sứ mạng liên kết đồng hương, tạo những cơ hội gặp gỡ như hôm nay tại hội chợ Tết này để chúng ta tìm lại hương vị của những ngày Tết đầm ấm xa xưa. Nos chers invités, au nom de tous nos compatriotes, nous voulons encore une fois vous exprimer nos sincères reconnaissances. Nous n'oublions jamais votre accueil chaleureux, votre support et votre amitié des 47 ans de présence des réfugiés vietnamiens sur cette terre promise. Nous avons choisi le Québec pour faire le lit et cherchons toujours à rendre meilleure cette société. Au seuil de la nouvelle année lunaire, nous vous souhaitons et à votre famille santé, bonheur et prospérité. Chúc mừng năm mới. Tiếp theo đây, chúng tôi xin mời bác sĩ nha khoa Nguyễn Ngọc Nga, Chủ tịch Ban chấp hành cộng đồng sẽ có đôi lời với quý vị. Nous invitons maintenant Dr Nguyễn Ngọc Nga, président du comité exécutif de la communauté vietnamienne du Canada, région de Montréal, à venir nous adresser la parole. Chers invités distingués, la mairesse de l'arrondissement de Côte-des-Neiges, Notre-Dame-de-Grâce, Madame Gracia Kazowski-Katawa, représentant de la mairesse de Montréal, Valérie Plante, la mairesse de Brossard, Madame Doreen Assad, le maire de l'arrondissement Saint-Laurent, Monsieur Allen de Souza, le directeur du groupe Sport Expert Goulet, représenté par M. Richard Martin, dont le président est M. Paul-André Goulet, la directrice de la banque RBC, succursale Portobello, Mme Stéphanie La Rochelle, chers présidents des associations, chers donateurs, chers bénévoles, mesdames et messieurs. C'est un immense plaisir pour notre communauté de vous retrouver parmi nous pour célébrer ensemble la fête du Tết 2023.
Cette année est sous le signe du chat pour les Vietnamiens. Avant hier, j'ai reçu un téléphone urgent de l'assistante de la mairesse de Brossard. Elle m'a téléphoné et elle m'a demandé est-ce que c'est bien l'année du chat ou c'est du lapin? Alors j'ai dit pour les Vietnamiens c'est le chat, mais pour les Chinois c'est le lapin. Nous avons tous les deux, on a un cycle d'astrologie de 12 ans pour 12 animaux. Tous les animaux sont pareils, mais c'est juste l'année du chat pour les Vietnamiens et l'année du lapin pour les Chinoises. Avec l'efficacité des vaccins contre la COVID-19, l'année 2023 s'annonce meilleure et plus prometteuse que les 3 dernières années. Nous avons réussi à surmonter en grande partie les difficultés de la pandémie et nous apprenons toujours à vivre avec ce virus quotidiennement. Le premier jour de la nouvelle année est d'une importance cruciale pour tous les Vietnamiens. Tout ce qui se dit et tout ce qui se fait influence le reste de l'année. C'est aussi l'anniversaire de tous les Vietnamiens. Le jour du Tết, tout le monde prend un an de plus. Plusieurs jours sont nécessaires à sa préparation. Les hôtels, les ancêtres, les enveloppes rouges, les vêtements neufs, beaucoup de nourriture, beaucoup de fleurs, bánh tét, bánh chưng. Les rassemblements de famille font partie de nos traditions. Garder nos traditions constitue à la diversité culturelle qui est une des richesses de notre société québécoise et canadienne. Pour notre communauté, la fête du Tết est aussi le moment de reviser nos accomplissements dans le passé et de réfléchir à nos objectifs pour l'année à venir. Le Canada est notre patrie depuis 3 générations des Vietnamiens. Nous sommes toujours très reconnaissants envers les Canadiens qui ont accueilli chaleureusement des milliers de réfugiés vietnamiens Boat People à la fin des années 70. Dans cet esprit de reconnaissance et en tant que jeunes Vietnamiens de la 2e génération ici au Canada, nous tenons à fortifier encore plus la communauté vietnamienne grâce à son dynamisme, à sa richesse de culture et de ses traditions. Commençons cette nouvelle année ensemble avec les autres communautés et les Canadiens. Nous engageons à bâtir un Canada plus fort et plus inclusif à tout jamais et un meilleur avenir pour tout le monde. Au nom du comité exécutif de la communauté vietnamienne au Canada, région de Montréal, je vous souhaite une nouvelle année sous le signe du chat, remplie de bonheur, santé, prospérité et paix. Et je tiens aussi à souligner l'effort et l'implication indispensable de notre équipe de bénévoles ainsi que nos donateurs. Votre dynamisme et votre persévérance sont doublés et même triplés pour aider notre communauté à surmonter de plusieurs défis durant la pandémie. Vos implications nous témoignent vos intérêts, votre attachement et votre confiance envers notre communauté. Mille merci. Bonne année du chat 2023. Kính thưa quý quan khách chính quyền tỉnh bang và liên bang, quý hội đoàn và các chủ tịch đoàn, tiến sĩ Trương Công Hiếu và phu nhân, quý thân hào nhân sĩ, quý mạnh thường quân, quý thiện nguyện viên, quý đồng hương. Tết Quý Mão đang đến gần mà lòng rộn rã trong niềm vui chờ đợi.
niềm hân hoan của mỗi khi Tết về vẫn luôn là điều thiêng liêng đặc biệt. Tết thấm đẫm giá trị lịch sử văn hóa của dân tộc Việt và kết nối tình yêu nguồn cội. Những ngày cận Tết là khoảng thời gian mà lòng người rộng mở và thân thiện nhất. Đi đến đâu chúng ta cũng gặp những ánh mắt rộn ràng háo hức, chuẩn bị tìm về gia đình với bữa cơm đầy ắp tiếng ông bà, cha mẹ, anh em, họ hàng. Tìm về gian bếp của mẹ, giản dị và gần gũi, tỏa hương thơm với nguyên liệu quê hương chân chất: lá nếp, bánh tét, bánh chưng, thịt kho tàu, hạt sen, dừa non, cành đào, cây quất. Hoa mai mà chẳng hiểu sao bao thứ bình dị đó lại thật nồng nàn và đậm đà trong khoảnh khắc ấy. Đã hơn 40 năm tôi lớn lên trên quê hương thứ hai của mình, nhưng trong giấc ngủ tôi vẫn mơ thấy cuộc sống hiện tại ở Montreal lại đang diễn ra trong căn nhà xưa ở Sài Gòn trên đường Ngô Thời Diệm, nơi mà tôi từng được sinh ra và sống chung với ông bà cha mẹ cho đến khi rời bỏ quê hương qua Canada vào tuổi 13. Tôi mơ thấy mình đi quanh hồ nước với những chạy nhảy tung tăng, với những lối đi chằng chịt, mà đó là hồ Con Rùa của Sài Gòn, nơi mà người nhà từng đưa tôi ra đó mỗi buổi khi tôi biếng cơm. Tôi còn mơ thấy mình đang hành nghề trong bệnh viện hiện nay, nhưng lại đi dọc hành lang ngoài trời của bệnh viện Khan ở Sài Gòn, mà mỗi buổi chiều sau khi tan học, bà má đưa tôi vào thăm bà nội đang nằm dưỡng bệnh lâu dài tại đó. Lạ thay, tôi cứ nghĩ mãi vì sao mình lại có nhiều giấc mơ ở thời thơ ấu tại Sài Gòn, dù chỉ sống có 13 năm so với 40 năm tôi sinh sống tại Montreal. Gần đây tôi chợt nhận ra vì đó là quê hương Việt Nam dấu yêu trong tiềm thức tôi, là quê cha đã khắc sâu vào tim tôi, là đất mẹ đã thấm vào hồn tôi, là dòng máu con hồng cháu lạc đang chảy trong người tôi. Xuân về khi đất trời giao hòa, người Việt ở Montreal sống trên đất lạnh tịnh nồng với trái tim của những người con xa xứ đều hướng về mảnh đất thông thường hình chữ S, cố gắng phấn đấu sống tử tế, tỏ lòng biết ơn từ những mối tình cảm mà chúng ta may mắn có được trong đời, để sống xứng đáng với cội nguồn nơi ta đã sinh ra và lớn lên, để cùng nhau vun đắp tình thương và chung tay xây dựng quê hương đã cưu mang và tạo cơ hội thuận lợi cho chúng ta có được một cuộc sống ấm no và thanh bình. Gió xuân lạnh lẽo đang phảng phất đâu đây. Xin chúc nhau vượt qua mọi khó khăn thử thách. Hãy cùng nhau cất tiếng hòa ca, cùng nắm tay nhau vững bước tiến lên con đường xây dựng, đoàn kết và phát triển cộng đồng. Nhân dịp xuân về, chúng tôi xin kính chúc quý đồng hương một năm mới Quý Mão được dồi dào sức khỏe và mọi sự như ý. Chúng ta cũng không quên cầu chúc cho 80 triệu đồng bào đang sinh sống tại quê nhà được cơm no áo ấm và đất nước sống được nhân quyền, dân chủ và tự do. Ban chấp hành xin chân thành cảm ơn quý hội đoàn, quý mạnh thường quân, quý thiện nguyện viên và quý thân hữu đã hết lòng ủng hộ chúng tôi trong mọi sinh hoạt để cộng đồng ngày càng được hoàn thiện và phát triển vững mạnh. Nguồn nhân lực của cộng đồng cũng bị giới hạn một phần bởi đại dịch Covid. Quý vị đã không nản lòng xuất sẵn làm việc ngày đêm để hoàn thành chợ Tết ngày hôm nay. Tổ chức một hội chợ Tết quy mô khó tránh những điều sơ suất. Ban tổ chức kính xin quý đồng hương niềm tình tha thứ, cùng chúc Tân Xuân Quý Mão 2023. Oui, oui. Est-ce que c'est comme ça qu'on dit ça? Alors, je suis Gracek Kasuki-Katawa, donc mairesse de l'arrondissement Côte-des-Neiges, Notre-Dame-de-Grâce. Ça me fait plaisir d'être parmi vous aujourd'hui pour représenter la mairesse de Montréal.
Montréal, donc Mme Valérie Plante. J'en profite pour saluer mes collègues, donc la mairesse de Brossard, Doreen Assad, le maire de Saint-Laurent, Alain de Souza. Je veux remercier encore une fois donc, la présidente de la communauté vietnamienne au Canada, région de Montréal, Dr Nguyen. Je vous remercie de votre accueil, je vous remercie de votre soutien, je vous remercie de cet exploit. Il y a énormément de personnes qui sont ici, énormément de Montréalaises, Montréalais, Québécois, Québécoises, Canadiennes, Canadiens. Ça nous fait plaisir d'être rassemblés après de si longues années où on était confinés. Donc ça nous fait plaisir d'être ici avec vous pour se retrouver. Merci beaucoup. Donc au nom de la mairesse Valérie Plante et à mon nom personnel, je veux tous vous souhaiter nos meilleurs vœux à l'occasion de la célébration de la fête du Tête. Nous soulignons avec joie cette fête qui marque l'arrivée de la nouvelle année. Une année qui symbolisera la longévité, la paix et la prospérité. Je vous remercie sincèrement pour votre invitation et puis je suis vraiment heureuse d'être à vos côtés pour cette période festive si importante pour la communauté vietnamienne de la métropole. Être ici avec vous est un honneur et je me permets de vous dire à tous que Montréalaises et Montréalais d'origine vietnamienne, à quel point votre communauté est précieuse pour Montréal. At this important time of the year, I would like to take this opportunity to highlight your rich contribution in many areas of Montreal life, particularly in the fields of education and health. And I thank you for the essential role you have played, particularly in the recent years in this frontlines area. I would like also to highlight your contribution to the overall development of Montreal, driven by your social and artistic vitality. The Vietnamese community is a great asset to our city. Through their history, they have resilience, compassion and strength. Donc, avec cette nouvelle année, un nouveau cycle s'amorce, plein de promesses. L'année devrait donc ouvrir la voie à des projets innovants et visionnaires. Que cette année 2023 vous soit prospère, pleine d'espoir et d'opportunités. Je vous souhaite à toutes et à tous, à vos familles, beaucoup de bonheur. Joyeuse fête du Tête, Chuk Mung Nung Moi. Merci beaucoup. Veuillez écouter les impressions de la madame de la mairesse de Brossard, Doreen Assad. Ainsi que mes surnoms pour Madame Garcia, voilà, mairesse de Lévis, ainsi que M. Alain de Souza, maire de la ville de Saint-Laurent. Je vais aussi mentionner très chaleureusement mes salutations à la présidente, Dr Nguyen, qui travaille à arrache-pied pour s'assurer de l'organisation de l'événement d'aujourd'hui. Non seulement ça, mais de voir quel succès que c'est, ça m'impressionne énormément. Je tenais à saluer